hiểu phương pháp tu luyện của Phạm Thị Thiên Hà và nhóm giết người đổ bê tông tại Bình Dương. Trong cuốn Pháp Luân Đại Pháp Nghĩa Giải của ông Lý Hồng Chí, khi có đệ tử hỏi về việc diệt tà, thì ông Lý Hồng Chí có đáp rằng ma bà đại nghịch thì phải bị giết. Và tìm hiểu cơ chế vận hành của phương pháp tu luyện này, người ta sẽ hiểu vì sao Thiên Hà và các bị can có thể giết người một cách thản nhiên đến như vậy. Qua điều tra của các cơ quan công an thì các thủ phạm và nạn nhân trong vụ giết người đổ bê tông trước đó đều có quá trình luyện tập Pháp Luân Công tại địa phương nơi mình sinh sống. Và dư luận cộng đồng Pháp Luân Công vừa qua có lên tiếng phản bác lại việc các hung thủ trong vụ giết người đổ bê tông ở Bình Dương là không thuộc về học viên của Pháp Luân Công, bởi vì giáo lý của Pháp Luân Công cấm sát sinh nên không thể giết người, và họ đề cao các giá trị chân thiện nhẫn, vì vậy tuyệt đối không có bất kỳ việc dạy giết người nào cả. Và chúng ta thường nghe Pháp Luân Công đề cao chân thiện nhẫn, nhưng một nửa sự thật chân tức là sẽ không còn là sự thật nữa, và mỗi góc nhìn sẽ cho ra nhiều nhận định khác nhau. Nhưng để rõ vì sao Phạm Thị Thiên Hà lại hành động như thế, chúng ta phải tìm hiểu kỹ ngọn nguồn tâm lý của Phạm Thị Thiên Hà. Và dường như vụ án này còn quá nhiều đi kịch quặc và ẩn khúc, cần phải tìm lời giải thích. Ở dưới góc độ pháp luật thì Phạm Thị Thiên Hà và các đoạn đồng tu là những hung thủ nhất lương tâm. Ở góc độ cộng đồng Pháp Luân Công thì họ cho rằng nhóm này không phải là học viên và không liên quan gì đến Pháp Luân Công. Và khi tìm hiểu sâu vào giáo lý và đứng dưới góc nhìn của Hà thì dường như Phạm Thị Thiên Hà và những người liên quan cũng có thể là những nạn nhân của Pháp Luân Công. Phạm Thị Thiên Hà là một người có học hành tri thức, từng mượn quán cà phê New Export ở các cộng đồng tu Pháp Luân Công đến giao lưu hội họp, thậm chí là tu luyện tại chính nhà của Hà. Và Thiên Hà đã tiến rất sâu trong quá trình tu luyện, và nhất theo giáo lý của Pháp Luân Công. Với lòng nhiệt huyết vì đạo nên Hà đi rất nhiều nơi để cống hiến cho các hạng mục truyền bá của môn phái Pháp Luân Công cùng người mẹ ruột của mình. Và việc Hà tu luyện tới mức tịnh cốc, một điều mà ông Lý Hồng Chí có giải thích trong chương 78 của cuốn Truyền Pháp Luân. Tịnh cốc là một từ của Phật giáo, nhưng Lý Hồng Chí đã đánh cắp và dạy đệ tử theo khái niệm của chính mình. Và vì sao nói Lý Hồng Chí không dạy sát sinh nhưng lại dạy cách diệt tà? Mà diệt tà ở đây không phải là biểu tượng ý niệm của nhà Phật như thường nói như là diệt khổ, diệt tham sân si, mà tà của Pháp Luân Công ở đây là sự hiện hữu có thật, là thực thể rất nguy hiểm. Và trong cuốn Pháp Luân Đại Pháp Nghĩa Giải của Lý Hồng Chí có viết rằng ma mà đại nghịch thì nên phải bị giết. Và ma ở đây là ai? Ma hình tượng hay là ma người thật? Và đại nghịch là như thế nào? Vậy ai là ma quỷ và bị quỷ nhập hồn thì sẽ cần phải diệt? Theo lời dạy của Pháp Luân Công thì những người can thiệp vào tập luyện Pháp Luân Công đều là ma quỷ, bao gồm cả con người và các tổ chức nào dám tẩy chay việc truyền bá của giáo phái. Và ông Lý Hồng Chí cũng gọi họ là tà ác, cựu thế lực, lạn quỷ, những con ma phá hoại đại pháp hay là quỷ sa tăng. Và những bài viết cực kỳ tinh vi như là ma quỷ đang cố gắng lấy cắp thời gian của các học viên đại pháp, phân tích có những người nào được gọi là ma quỷ và cần phải loại trừ. Và đó là những người can thiệp tới học viên, quỷ là những người phỉ báng tới buổi biểu diễn thần vận, quỷ kỳ thị học viên, quỷ làm xã hội truyền thông và chính phủ can nhiễu học viên, và đó là những đối tượng cần phải diệt. Và nhiệm vụ của các học viên là phát chính niệm diệt quỷ. Ý ở đây tức là muốn nhắc nhở các học viên rằng trước khi làm bất cứ việc gì để chứng thực pháp thì hãy chú ý tới việc phát chính niệm để loại bỏ những con quỷ này và để giảm thiểu những can nhiễu và tổn thất không đáng có. Đồng thời phải phối hợp cùng nhau, và nếu không thì họ sẽ để cho tà ác xúi vào sơ hở và nhiều thời gian và sẽ bị lãng phí, và thậm chí là ảnh hưởng tới việc tiến trình chính pháp. Một số người tu luyện Pháp Luân Công nhưng vô tình chết bất đắc kỳ tử ngay sau đó, và để che giấu lời nói dối của mình thì những người tu luyện thật sự sẽ không bị bệnh hoặc gặp nguy hiểm. Ông Lý Hồng Chí gọi đó họ là ma quỷ, và ông Lý cho rằng rất khó phân biệt ra nhất chính là loại ma như vậy. Lực phá hoại của chúng rất lớn, và nó cũng tới học Pháp Luân Đại Pháp và cũng nói Pháp Luân Đại Pháp là tốt, và sau đó đột nhiên sẽ chết đi hoặc đi theo con đường ngược lại. Chúng đến là để phá hoại Pháp Luân Đại Pháp. Theo Pháp Luân Đại Pháp Nghĩa Giải, tại sao Pháp Luân Công lại xúi giục những tín đồ của mình diệt trừ ma quỷ? Ông Lý Hồng Chí có nói rằng động vật không chỉ làm phụ thể, nó còn có thể giết nguyên thần của con người, và nó sẽ chui vào nê hoàn cung của người ta và ngủ ở đấy. Nhìn bên ngoài thì một người,
nhưng nó không phải là người. Chuyển Pháp Luân bài giảng thứ 3 phụ thể. Và Pháp Luân Công cho rằng người càng tu luyện lên cao tầng sẽ bị càng nhiều thế lực tà ác cản phá, nên cần phải bị diệt trừ. Vậy nên họ coi giết người là chính pháp, chứ không phải là vấn đề của tu luyện cá nhân. Vấn đề can thiệp của các thế lực tà ác chắc chắn sẽ nảy sinh khi một người đang tu luyện lên cao tầng. Trung Quốc Pháp Luân Công phiên bản sửa đổi có nói, và nếu như tà ác đã đến mức không thể cứu và không thể giữ, thì có thể chọn lấy các phương pháp tại các tầng khác nhau để ngăn chặn và diệt trừ. Và tận trừ tà ác là chính pháp, chứ không phải là vấn đề tu luyện cá nhân theo cuốn Nhân Vô Khả Nhẫn. Và chữ thiện trong chân thiện nhẫn ở đây có thể hiểu là chỉ bề ngoài và bề mặt của Pháp Luân Công. Học viên vẫn có thể nhân danh chính pháp của Pháp Luân Công để diệt trừ người, trừ tà. Và nếu như xem ai đó là ma quỷ hay ma pháp phá hoại đại pháp, đây là phù hợp với lời giải của Pháp Luân Công. Phạm Thị Thiên Hà chỉ đang thực hành theo đúng lời giáo huấn của Pháp Luân Công. Vậy thì Phạm Thị Thiên Hà có cực đoan hay không? Và câu trả lời là không, bởi vì sự cực đoan bắt nguồn từ chính giáo lý của Pháp Luân Công rồi. Và nếu như trong giáo lý của Phật giáo, Đức Phật không cho phép tu tịnh cốc, và khi giảng thuyết 4D ở vườn Lộc Uyển gần Benares, thì Phật khuyên nên tu theo phép trung đạo, một mặt không đam mê thú vui nhục dục, mặt khác cũng không được ép xác hành khổ hạnh đến nỗi thân thể bị suy yếu và tinh thần mệt mỏi. Và Phật giáo cũng không chủ trương tịnh cốc. Chí tôi muốn làm tới Lâm Tuyền, quyết phương tịnh cốc liễu đường tử sinh. Còn tịnh cốc của Pháp Luân Công mà Phạm Thị Thiên Hà đang tu luyện là gì? Và theo bài giảng thứ 8 của cuốn Pháp Luân Công thì ông Lý có cho rằng, nếu chư vị thật sự muốn tịnh cốc, chư vị cứ thử tu. Và theo tôi được biết, thông thường khi sư phụ truyền công lên cao tầng, nếu thật sự đưa người lên và tại pháp môn của ông có tịnh cốc thì có thể xuất hiện hiện tượng ấy, nhưng ông không thể phổ cập rộng rãi, và thông thường đều mang theo đồ đệ đi mật tu hay là tu đơn độc. Và điều này có nghĩa Lý Hồng Chí úp úp mở mở khuyên người ta chưa tới tầm tịnh cốc thì đừng có tu. Và trong đoạn trên thì có từ ông chính là Đại Pháp, chính là Lý Hồng Chí. Phiên bản mới ngay đầu của truyện Pháp Luân Công, thay vì viết Phật Pháp tinh thâm nhất, thì Lý Hồng Chí lại viết rằng Đại Pháp là trí tuệ của sáng thế chủ, ông là căn bản của khai thiên tịch địch, và ông là Đại Pháp, và ông là sáng thế chủ, ông chính là Lý Hồng Chí. Phải chăng vì thế mà Phạm Thị Thiên Hà cùng với các bạn đồng tu đã bế quan tào cảng và lệ công đến tầng nhất định? Như truyện Pháp Lâm có ghi rõ, tầng khác nhau thì có pháp của tầng khác nhau, và Thiên Hà luôn thấy mình như là người đầu lĩnh, đưa đồ đệ đi mật tu và tu đơn độc, và theo quy chế của pháp môn là ăn uống kham khổ, thậm chí là chỉ ngồi thiền nhất định mà không hề ăn uống, dẫn tới một số người không chịu nổi và có khuynh hướng trái ý dẫn đến việc bị sát hại. Lý Hồng Chí còn nói về việc các sinh mạng bị học viên giết có thể được sống trong thế giới thần tiên, và nếu như học viên trở thành Phật trong tương lai. Và khi trả lời về vấn đề sát sinh thì ông Lý có nói rằng, đồng thời có một bộ phận sinh mệnh bị chư vị làm hại sẽ ở trong thế giới tương lai. Chư vị viên mãn trở thành chúng sinh của thế giới của chư vị sẽ biến chuyện này trở thành việc tốt. Và nếu các sinh mệnh bị làm hại họ biết mình sẽ đến được thế giới của Phật, thì họ sẽ cố vươn ra để cho chư vị giết họ. Họ sẽ vui mừng vì để chư vị giết họ, giảng giải tại Pháp hội ở Thụy Sĩ. Điều này có nghĩa là theo lời của ông Lý Hồng Chí, người bị giết sẽ giống như là ta hóa kiếp cho gà, cho hết kiếp này sang kiếp khác sẽ tốt hơn, như dân gian thường niệm cho đỡ cảm giác tội lỗi. Và nghe những câu này mà các học viên của Pháp Luân Công cũng hoan hỉ vỗ tay, thì không thể hiểu nổi họ còn có minh mẫn được nữa hay không. Và quả là những lời truyền bá thiện lành tốt đẹp, vẫn còn một nửa sự thật chúng ta chưa hề được biết. Câu hỏi đặt ra là tại sao cả 100 triệu người theo môn phái này đều được Pháp Luân Công quảng cáo, lại không hề đặt câu hỏi, chất vấn hay là phản đối ông Lý về những lời giảng giải ở trên? Chắc chắn là không ai có thể trả lời được, vì họ đều bảo rằng Pháp Luân Đại Pháp hảo, chân thiện nhẫn hảo, như một ám thị trong tu luyện, khiến học viên dần dần mất hết lòng trắc ẩn.